48 đội, 104 trận, 308 bàn thắng. Và cuối cùng, Tây Ban Nha đứng trên đỉnh thế giới. World Cup 2026 đã khép lại bằng chiến thắng 1-0 trước Argentina sau hiệp phụ. Nhưng nếu chỉ nhớ chiếc cúp, chúng ta sẽ bỏ qua điều quan trọng hơn. Đây là kỳ World Cup lớn nhất từ trước tới nay, nơi một thế hệ mới bước lên, nhiều kỷ lục bị viết lại, và thể thức 48 đội lần đầu được thử nghiệm trên sân khấu lớn nhất bóng đá. Đây là toàn cảnh giải đấu, từ bàn thắng phút 106 đến những con số định hình World Cup 2026. Trận chung kết, một bàn thắng sau 106 phút. Trận cuối cùng tại New York, New Jersey Stadium không phải màn đôi công mà nhiều người chờ đợi. Tây Ban Nha kiểm soát bóng, tạo sức ép và buộc Argentina dành phần lớn thời gian để phòng ngự. Thế cân bằng kéo dài hết 90 phút, bước ngoặt đến ở phút 106 khi cầu thủ vào sân thay người Ferran Torres ghi bàn duy nhất. Tây Ban Nha thắng 1-0 và giành chức vô địch World Cup nam lần thứ 2 sau chiếc cúp năm 2010. Argentina bước vào giải với tư cách đương kim vô địch và đưa Lionel Messi trở lại trận đấu cuối cùng. Nhưng chung kết cho thấy bóng đá đỉnh cao đôi khi được quyết định không phải bởi tên tuổi lớn nhất mà bởi chiều sâu đội hình và một khoảnh khắc đúng lúc. Torres không phải gương mặt được đặt ở trung tâm trước trận. Chính điều đó khiến bàn thắng của anh trở thành hình ảnh phù hợp cho chức vô địch này. Tây Ban Nha không phụ thuộc vào một người duy nhất. Vì sao Tây Ban Nha lên ngôi? Đội bóng của Luis de la Fuente giành cúp bằng sự kiểm soát, khả năng luân chuyển bóng và một hệ thống phòng ngự ổn định. FIFA ghi nhận Tây Ban Nha kết thúc giải với chuỗi bất bại kéo dài và nhiều cá nhân đứng đầu các hạng mục quan trọng. Rodri là trung tâm điều phối, Pau Cubarsí đại diện cho thế hệ phòng ngự mới, Unai Simon đứng sau một hàng thủ tạo ra sự an toàn, còn Lamine Yamal mang đến khả năng đột phá ở biên. Điểm đáng chú ý là sự kết hợp giữa kinh nghiệm và tuổi trẻ. Tây Ban Nha không chỉ sở hữu những cầu thủ có thể giữ nhịp, họ còn có người thay đổi tốc độ trận đấu khi đối thủ đã mệt. Ferran Torres và Nico Williams tạo ra năng lượng đó ở chung kết. Chức vô địch vì thế không chỉ là kết quả của một trận, nó là kết quả của một cấu trúc đủ linh hoạt để thắng bằng kiểm soát. Chức vô địch vì thế không chỉ là kết quả của một trận, nó là kết quả của một cấu trúc đủ linh hoạt để thắng bằng kiểm soát, phòng ngự hoặc khoảnh khắc chuyển trạng thái. Những người nhận giải. Quả bóng vàng thuộc về Rodri, cầu thủ được FIFA chọn là hay nhất giải. Anh không phải người xuất hiện dày đặc nhất trên bảng tỷ số, nhưng là người định hình cách Tây Ban Nha vận hành. Pau Cubarsí nhận giải cầu thủ trẻ xuất sắc. Ở một giải đấu nơi áp lực phòng ngự tăng qua từng vòng, việc một trung vệ trẻ được vinh danh cho thấy chức vô địch của Tây Ban Nha được xây từ phía sau, không chỉ từ những pha tấn công. Unai Simon giành găng tay vàng, còn chiếc giày vàng thuộc về Kylian Mbappé với 10 bàn tại giải. Con số lớn hơn nằm sau giải thưởng đó. Theo tổng kết FIFA, Mbappé đã có 22 bàn trong sự nghiệp World Cup, vượt lên thành chân sút số 1 trong lịch sử giải đấu. Pháp chỉ đứng thứ tư sau thất bại 4-6 trước Anh, nhưng cá nhân Mbappé vẫn tạo ra một cột mốc có thể tồn tại rất lâu. Những khoảnh khắc đáng nhớ. Nếu chung kết là một trận chặt chẽ, trận tranh hạng 3 đi theo hướng ngược lại. Anh thắng Pháp 6-4 trong trận đấu có 10 bàn. Bukayo Saka lập hat-trick. Mbappé ghi thêm 2 bàn để hoàn tất con số 10 bàn tại giải và 22 bàn World Cup. Từ vòng bảng, giải đấu đã liên tục tạo kỷ lục. Lionel Messi trở thành cầu thủ đầu tiên ghi bàn trong 7 trận World Cup liên tiếp và ở tuổi 38 lập hat-trick để trở thành cầu thủ lớn tuổi nhất làm được điều đó tại giải. Cristiano Ronaldo vượt Eusebio để trở thành chân sút World Cup số 1 của Bồ Đào Nha. Harry Kane cũng vượt Gary Lineker trong danh sách ghi bàn World Cup của đội tuyển Anh. Ở vòng loại trực tiếp, Na Uy đánh bại Brazil 2-1 với bàn thắng của Erling Haaland được người hâm mộ FIFA bình chọn là đẹp nhất vòng 16 đội. Những chi tiết này nhắc rằng World Cup 2026 không chỉ là câu chuyện của hai đội vào chung kết, nó là một giải đấu nơi các trật tự cũ liên tục bị thử thách. Thể thức 48 đội, nhiều hơn có đồng nghĩa tốt hơn. World Cup 2026 là lần đầu giải nam có 48 đội và 108 trận. Theo tổng kết FIFA, 308 bàn đã được ghi, một kỷ lục của giải đấu. Mặt tích cực rất rõ, nhiều quốc gia có cơ hội xuất hiện hơn, nhiều thị trường và câu chuyện mới được đưa lên sân khấu toàn cầu, còn người hâm mộ có thêm trận đấu để theo dõi. Nhưng quy mô lớn cũng đặt ra câu hỏi, chất lượng không đồng đều ở một số cặp đấu, lịch thi đấu dài hơn, quãng đường di chuyển rộng trên 3 quốc gia và tải thể lực của cầu thủ đều cần được đánh giá nghiêm túc. 308 bàn chứng minh giải đấu có nhiều hành động, nó chưa tự động chứng minh mọi trận đều có chất lượng cao hơn. Muốn đánh giá thể thức 48 đội, cần nhìn thêm độ cạnh tranh, chấn thương, trải nghiệm cổ động viên và mức cân bằng giữa các bảng. Nói cách khác, World Cup lớn hơn đã tạo ra nhiều khoảnh khắc hơn, nhưng cuộc tranh luận về nhiều hơn và tốt hơn vẫn chưa kết thúc. Một cuộc chuyển giao thế hệ. Hình ảnh cuối giải là Tây Ban Nha nâng cúp, nhưng lớp ý nghĩa sâu hơn là cuộc chuyển giao đang diễn ra. Messi có thể vừa chơi kỳ World Cup cuối cùng, Ronaldo tiếp tục bổ sung một cột mốc lịch sử cho Bồ Đào Nha.
Trong khi đó, Yaman, Kubasi, Saka và Haaland đại diện cho thế hệ sẽ dẫn dắt chu kỳ tiếp theo. Mbappe đứng ở giữa hai thời đại, đã là nhà vô địch, đã đi qua nhiều kỳ World Cup và giờ nắm kỷ lục ghi bàn mọi thời đại, nhưng vẫn còn khả năng trở lại. Tây Ban Nha cũng cho thấy một xu hướng quan trọng ở giải đấu dài và có nhiều trận hơn, chiều sâu đội hình có thể quan trọng ngang với siêu sao. Người ghi bàn quyết định chung kết là một cầu thủ vào sân từ ghế dự bị. Nếu phải giữ lại 3 hình ảnh của World Cup 2026, đó sẽ là Ferran Torres ghi bàn ở phút 106, Rodri nâng chiếc cúp cho một Tây Ban Nha vận hành như tập thể và Mbappe bước ra khỏi giải với cột mốc 22 bàn. World Cup lớn nhất lịch sử đã kết thúc, nhưng những câu hỏi nó để lại về thể thức 48 đội, tải thi đấu và cuộc chuyển giao thế hệ mới chỉ bắt đầu. Bạn nhớ khoảnh khắc nào nhất? Hãy để lại bình luận và theo dõi tin nóng toàn cầu Global Hot News cho những bản tổng hợp tách dữ kiện khỏi tiếng ồn.